ông kiến ông bà ú ông bê vợ con bê thật đây đặt đây nó cân một bê đây anh chủ cho lên trên này tí đi tôi dây lái không Covid là sốt từ cái chân lên là nó cho nguyên những cái người sốt cùng một loại vào một phòng. Covid là nó cho riêng một phòng. đấy này kéo lên một đầu ấy luôn luôn là nghe có sự quan đấy phụ lâu đây phụ lâu cách à nè tôi băng căng hả ui nè khâu hả cho một tô thấy rồi chị đâu cho chị một đôi chưa về bà đâu bà chưa về xem nào về đây đeo xem nào đây xỏ chân vào thế nào vừa không ôi vừa rồi chị đâu đi học rồi à ai đưa đi học về bà Hương á thế bà nội đâu đeo xem nào tôi to tháo chắc là đi được thôi đi được thôi nó chân của nó hơi gầy nhưng mà mỗi tội là hơi ấy năm trăm này có phải chơi tôi à năm sao bây giờ không như về mua tấm hay là lấy cả chừng có tôi mua chưa à nghỉ ơi chăng là giờ tao có lát tao một cẩn thận nó toàn nó giống mà anh suy cho nhau tới cẩn thận hả qua cái cho cái lúc mua cho cái thằng nó cho có lấy cho cái lúc mua nè bây giờ ấy cái hạt chúng ta là thằng cha là qua số của mông lắm cho có từ lúc mua nè nhưng mà mua em rất mong không hiểu mong nữa à thì tháng đầu tiên nó có tính mua là có tên không được tháng tây hết bò tháng đầu tiên nắng sẽ mua bò con nó cũng rủa nè mang cái này đi đốt đi có chừng có là như thế là nho giờ lo không thấy đâu không thấy là cháu đi đâu về đấy? Cháu đi mua ba loại sơ rau mì mèo trên này quá. À thế à? Còn chú mua trong đây không? Nó sẽ bán chú chuyện. Cháu mà gặp chú có việc gì không? Cháu đang bị vào làng chiều nay.
cháu lợp cái mái cho chú gái chú. Thì cháu muốn nhờ chú đến phụ cháu. Chiều nay à? Vâng. Vâng, thế phải thêm một người nữa. Cần thêm người. Vâng, thế chiều chú sẽ tìm thêm một người nữa. Vâng, thế chiều chú hộ cháu nhé. Vâng. Không mất dư lời không? Mong gió y nông ta tao có gì không cần tới nào. Thế cái nhất thấy đấy. Đến hôm nay ta hàng cũng tới trong thằng cũng tới tôi không vũ là thấy vô khăn. Thế trên nhà cháu chưa bị hết chưa? Cái máy vít ấy. Cháu chuẩn bị máy với cả đinh vít rồi chú ạ. Tại vì cháu biết cái đấy là thân sắt ấy, thì mình phải dùng đến cái máy đấy. Đúng rồi. À, nếu mà chiều chú lên thì chú mang cho cháu một máy cưa nhá. Vâng, chiều Có chú khi- mang chú xin mang. Đấy, cháu khi là cái pro nếu mà bị thiếu thì mình phải cắt một nửa của cái Đúng cũng rồi, để nối. đúng rồi. Vâng. Rồi cái nhân nó biết là su tơ mà. Sớm nào là một tí nữa lắm ạ. Gì mà nào nhân nó biết là su tơ su sa là. Sớm nào là một tí rồi. Chú ơi, thế nhá, xong mà chiều chú gọi một người nữa lên hộ cháu nhá. Vâng, vâng. Nó tí là nằm tới. Thế là tớ biết là su tơ mà. Nâng ra. Chú Thanh đến rồi ạ? Vâng. Chú biết không đến à chú? Có việc nó cũng lên được. Vâng. Chắc cháu chú phải để máy đây thôi, xong mà cháu đang bảo là chặt cây ở trên này chú ạ. Máy thì nhỏ. Vâng, thì lên đây xong rồi mình xem cách lấy một người đi chặt cây xong rồi để dọn dưới này. Phải lấy 6 cây à? Không, đấy chỉ lấy 3 đoạn để làm thành cái thanh ngã dọc thế thôi chú ạ. Thế nên là lấy này làm cái kèo mà. Cái kéo sẽ sợi đấy 3 mét rồi. 3 mét cũng. Tròn 6 mét này. Vâng, 6 mét thì cháu đang tính là làm 3 cái thanh ngang này này. Xong mình chặt thêm gỗ để làm cái thanh dọc này thôi. Mấy thế thì ngắn thôi. Vâng, lấy cái ngắn thôi. Mấy ở đây? 2m6. 2m6 à? Thế mình cứ chặt rôi ra một tí xong rồi mình về mình mới tỉa. Gỗ ở xa không nhỉ? Ngay trên này thôi chú ạ. Thế đi cả 3 người đi đi. Vâng, tôi đang tính bảo đi thì vác máy và vác gỗ. Thế mà nó trồng hai hàng luôn, không cái đường là lại đường mẹ một xe công nông rồi. Một mét đất không. Cái làm này là được cái cây mỡ, cái cây xoắn này này. Ông làm Cơ vết thơ à? Giá tầm 3m2 nhá. Thôi 3m8 rồi anh lùi đi. Anh cứ lùi anh lấy khăn thôi. Cháu phải lăn cho nó rơi xuống kia đi anh nhỉ?
phải có cái một tí này nha. Xong là cũng bật luôn. Mai đó, hôm nay thì hàng miền lá này bật. Biết làm cái món cơm lên đây nữa. Từ từ rằng cái sao thì nhớ tập khác. Nặng là sau đấy. Uống về uống nước đi rồi. Uống nước đi để cháu đi lấy cái máy đã. Lấy máy đi chú ạ. Vừa về đấy. Cho hai cái bể kia xuống dưới. Dưới này thì nó kẹp hơn. Nhìn cái kia nhỉ, nhìn là xì ít ca cái ngầu. Anh bảo lấy cái này làm gì? Quấn thép. Đinh lên. Tiệt ra đi. Để hai vòng rồi. Gặp chuyện này mới đủ rồi sao? Quá đi làm.
ở đây rồi. Cháu dưới đấy nha. Chả hẳn đây đâu, chả hẳn đây thôi. Đó. Đấy. Có khả năng còn cho hay không? Đấy cái cây đo đấy, cây đo đấy vừa đo mà. Không là uống, nó ta không phải là uống. Còn tròn là tự người từ lúc mà bao giờ lao rồi. Lo to. Đây cái đây đo đấy, đo từ đo đây đo theo. Thế này là tầm này là vừa đó nhỉ. Đẩy lên đấy đi. Đấy chứ chú. Cho vào đúng giữa một lô đấy giữa cái này này. Thế thì đẩy nốt cái đầu bên trên này. Bởi vì trừ cái pô lô cái nó trên kèn rồi, trên 10 cm. Tay trái hầu. Có máy con tin ở đây mà chú có dùng máy con tin không? Cho lên đến tận trên rồi. Không, cho thò dưới cái đầu này không sợ hát đâu. Sợ hát bởi vì cái pô lô nó thò ra đây rồi. Vâng. Ý được. Không, để nó cứ đóng xuống. Cái mặt dưới này giấy đóng rồi. Bên dưới giấy đóng rồi. Thế cho bằng ấy đi.
máy sang đây rồi. Cái này phải dùng máy này tiếp rồi. Vâng. Đóng rồi nó không vào đâu. Vâng. Nó bực bênh. Vẫn còn mấy tấm nhỉ? Vẫn còn đấy chị ạ. Đấy luôn ở đây anh. Đầu chạy thế. Rồi nó vừa phải thôi. Mày. Cứ lắc 2 tấm một đi Năng ơi. Cứ cho xuống dưới. Tức là bắn được đấy. Lật. Soi à? Ôi, lật chứ. Thế cái tấm này cho lên đây à anh? Hay là cho nối tiếp? Con lên đấy. Đây, đây. Trả lên trên cái trên. Thế thì phải đặt cái tấm trước đấy trước đi chú ạ. Nó không có chỗ để đặt ấy. Đỡ phải. Tấm cú nữa trên. Như này à? Đấy, như thế. Anh đâu? Lên đi. Con từ nhiều thì khó. Đấy, em cứ dừng cho đây trước đi. Phải ép nữa đâu Lăng ơi, chỉ cho cái tấm cái trồng lên.
vào nhỉ. Để đi nữa. Để một tí nào. Nhẹ nhẹ lấy cái gì chọc để đặt sang bên đấy, không dám bẻ đâu, bẻ là đi đấy. Không kịp. Anh cho xuống một tí nữa đi. Một chạm. Rồi. Cứ đóng cái này xong là làm được rồi là khó lửa lo rồi. cây nó khô nó mục Vâng, bây mình giờ còn ra Ba ra chỉ có cái ba ra. bớt ăn cơm. chắc là lấy đi. Tặng hậu. Rồi đó đi trước. Rồi. Anh ơi cho xuống một chạm. Như này đó, em nhấc này lên thử không? Lên một xuống đây. Lên một tiếng. Lên. Được. Trồng lên cây phải không anh? Đây để em để cái này em kéo lên nhé. Đây, tí nữa.
đừng rồi sâu. Phải đâu. Đúng rồi đấy à. Đúng rồi. Chỗ gì á? Hết là cũng Chỉ cái kia đâu phải. hả? Mày nhìn cái mày làm cái gà đóng lên bên trên thì mày đóng xuống dưới quá. Có nhà mới rồi. Đây cháu đang bảo tính cắt mấy cái cây bé bé này nữa ông nhỉ. Nhưng mà để giá phát xăng này. Thôi để bê hộ cháu cái này đi lên đi. Mà nhìn thấy hơi nặng nặng. Chặt tre luôn à? Chặt hộ trong mấy cái cây bé bé ở đằng kia. Gác tạm lên đây để con gà không bị mưa. Lan ơi, Lan, chú đi chặt tre mày đi bắt con sâu đây. Lần đi cắt đây. Như mưa đéo đi cắt được đâu. Cần đâu. Vào trong chưa? Cháu đi lên trên đi. Bỏ hết. Rồi chú đẩy nó đi. Rồi nữa. Rồi. Vào rồi. Cho vào hết đi. Đây vào hết rồi chú ạ. Để lấy to ấy. Thông hết ra đây rồi. Không nên lấy to. Đây chú đẩy nữa đi cho hết luôn. Cháu chú nhá. Vâng. Rồi, đấy. Vâng. Đây ống để à? Nhiều không?
Thôi đi vào trong đi. Cái đang đi không cắt hai chỗ ăn của nó ấy. Bỏ đi không. Được nhá. Rồi chú ạ. Đây đây từ chờ. Rồi chú đẩy đi. Thôi chú ơi. Mất lưới à? Vâng. Đây rồi chú đẩy đi. Rồi. Nhưng mà bây giờ chiên qua cái giữa kia được. Đấy chú cắt hộ cháu cũng bật đi. Bằng nhau thì cho dịch cái Đây, bằng nhau. Chắc phải đổ vào trong một cái để tránh nó không ỉa vào đầu nhau. Đúng không? Thế cơ. Đây chú dịch vào trong một tí. Đấy, để lấy cho em đỡ đấy. Đây cho nó gần nhau tí được. Cái này phải làm một cái trống vào dưới này đi. Buộc hẳn buộc cột phải cái dài. Phần này thì làm sao nó kia nó cái kiểu nó che vào cái đầu bên này.
Cái này nó góc ở bên này mất. Công việc thì cũng hồng hồng rồi, bây giờ chỉ còn một cái ổ gà nữa thôi thì với cả cũng muộn rồi, anh với cả chú cứ về đi. Không, em để tiền con không được. Xin nhá. Đây chú cần hộ cháu cái máy xoăn ở cái gì máy kia về chắc của chú Lưu phải không? Chắc là phải đấy. Anh với cả chú về nhá. Vâng.
trông có vẻ ổn đấy. Sáng nay dậy sớm mình sẽ đi lấy cỏ về để lắp gà, tổ cho gà để trứng.